uống sữa hả? Không, chú to chứ còn có sữa. Đúng khen tốt bạch ré. với lại con nó ấy chứ nó không chịu dỗ liền, nó để nhẹ cái này nó dỗ này chứ không cho nhỏ uống liền. Nó né mấy chiếc kìa, nó né mấy chiếc này nè. Quá đuối quá, để thấy mũi miếng không? Rồi tới này. Ơi, cái mẹ. Ê. Không. Sao. Má nó chạy cái gì? Để trước qua em tắt này được không? Không để. Chúng mình xem này luôn. Tới này. Ơi.